Sự thật tàn khốc nhất của luân hồi kiếp sau, cha mẹ và con cái sẽ chỉ là những người dưng xa lạ. Vậy bao nhiêu năm máu mủ tình thâm, vắt kiệt sức hy sinh cho con cái hóa ra là vô nghĩa sao? Hoàn toàn không. Mối quan hệ có thể hết duyên, nhưng tình yêu thương và sự hy sinh thì không bao giờ mất đi. Chúng đã hóa thành những hạt giống thiện lành gieo thẳng vào dòng chảy nghiệp lực. Bạn chỉ cần nhớ kỹ, tình yêu thương là ánh sáng, còn sự bám chấp là bóng tối. Khi thấu hiểu sự thật này, bạn sẽ không còn dằn vặt, mà biết cách buông bỏ để chuyển hóa nỗi đau thành sự từ bi rộng lớn. Mọi chuyện bắt đầu từ một buổi chiều mưa. Ôi trời ơi! Có những nỗi đau mà khi nhắc lại, tim tôi vẫn như bị ai đó bóp nghẹt. Thằng bé của tôi mới vừa tròn 20 tuổi thôi. Cái tuổi mà tôi cứ ngỡ mọi hy vọng và sự hy sinh 20 năm trời của mình bắt đầu đơm hoa. Nhưng rồi tất cả kết thúc vào đúng cái buổi chiều mưa hôm ấy. Suốt 3 tháng ròng rã, bà chỉ biết ngồi như một cái bóng ở góc nhà nơi con hay ngồi, không thiết ăn uống hay hé răng nói nửa lời. Người ta đến khuyên can đủ thứ, nhưng lỗ tai bà lùng bùng, chẳng chữ nào lọt vào đầu. Bà đã nghĩ mình sẽ gục ngã vĩnh viễn, cho đến khi lết đôi chân nặng nề đến tu viện Jetavana. Gục xuống trước mặt Đức Phật, bà khóc nghẹn. Bạch Đức Thế Tôn, bao giờ con mới được gặp lại con trai mình? Nếu chỉ là duyên nợ kiếp này trả xong rồi thôi, thế thì 20 năm con vắt kiệt sức lực nuôi nó, yêu nó hơn sinh mệnh, chẳng lẽ là vô nghĩa? Ngài nhìn bà với ánh mắt từ bi, rồi Ngài nói một sự thật tàn khốc về vòng luân hồi. Này Malika, mối quan hệ mẹ con chỉ tồn tại trong kiếp này. Kiếp sau, con trai của con có thể là người xa lạ hay một người bạn hữu. Lời Ngài nói thật sự tàn khốc quá. Làm sao con có thể chấp nhận nổi? Tạo hóa sao lại tàn nhẫn với con như vậy? Giọng Đức Phật trầm ấm cất lên. Ngài chỉ tay về phía cây bồ đề già ở góc vườn. Con nhìn xem, rễ cây cứ đâm sâu xuống đất giữ cho cây đứng vững qua mưa bão mà chẳng cần ai nhìn thấy hay đền đáp. Tình yêu của người mẹ cũng y như vậy. Mỗi bữa cơm con nấu, mỗi đêm con thức trắng lúc con ốm, mỗi lần con nhịn đói để con no, tất cả đều là những hạt giống từ bi không bao giờ mất đi. Chúng vẫn đang âm thầm lớn lên trong dòng chảy của nghiệp. Con đang nhầm lẫn giữa tình yêu thương và sự bám chấp. Tình yêu là ánh sáng khiến con mỉm cười khi nhìn con khôn lớn, còn sự bám víu chính là cái bóng tối khiến con chết lặng khi con rời đi. Hãy sống thật tốt, gieo những mầm thiện lành, vì nếu duyên nợ mẹ con vẫn còn tiếp tục ở kiếp sau, thì việc con sống tốt hôm nay chính là món quà chuẩn bị tuyệt vời nhất cho ngày gặp lại. Lời dạy của Ngài như luồng ánh sáng chọc thủng màn đêm. Sáng hôm đó, bà bước ra khỏi tu viện và lần đầu tiên sau 3 tháng, bà thấy vai mình vơi đi một nửa gánh nặng. Trên đường về, bà đã dừng lại hỏi han một người đàn bà đang ngồi khóc bên lề đường. Đến bây giờ ngẫm lại, tôi hoàn toàn đồng ý với Ngài. Giờ đây, tôi hay ra ngoài chăm sóc người già neo đơn, thương yêu bọn trẻ mồ côi trong làng. Tình yêu thương 20 năm qua của tôi đâu có mất đi đâu. Nó không thể cất mãi trong lòng. Nó chỉ đang mượn đôi tay này để chạy ra ngoài, ôm lấy mọi người, thay vì thu mình lại thành nỗi đau thắt ruột mà thôi.